Thứ sáu thì ngậm khi Phi La Tô thấy dân chẳng chịu tạ đức Chúa Giêsu thì phó cho một cơ quân là 666 người thì khiến đánh Đức Chúa Giêsu cho đẹp lòng quân vua diệu. Bây giờ nó lột áo ra liền trói chân tay vào cột đá, lấy ngành gai dây da cũng chiếng sắt đánh cả và mình Đức Chúa Giêsu dư 5.000 đòn. Cho nên nát hết thịt ra xem thấy xương, chẳng còn nơi đâu lành, mắt mũi chẳng còn hình tượng người ta ương. Song lẽ bấy nhiêu quân ấy chẳng có ai thương Đức Chúa Giêsu rốt. Nó đánh nhọc mỏi tay nhưng mà trong lòng người còn muốn chịu khó nữa vì tội thiên. Khi ngắm bấy nhiêu sự thì nguyện một kinh lạy Cha, 10 kinh kính mừng. Thương Đức Chúa Giêsu phải đón như kẻ trộm cướp trước mặt thiên hạ. Xin cho chúng con dốc lòng chữa tội, làm cho Đức Chúa Giêsu phải đón làm bậy. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện dành cho cả sáng được Cha trị đến ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thường ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ còn nợ chúng con. Xin cho để chúng con ra trước cám dỗ. Kính mừng Maria đầy ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh
mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Thứ bảy thiên âm, khi quân dự đã đánh Đức Chúa Giêsu đoạn, thì người mặc áo hổ vào mà áo ấy dính máu nơi dấu đón đánh, thì quân giữ lại giật áo đi, cho nên máu nơi dấu đón đánh lại chảy ra theo. Nó liền kiến Đức Chúa Giêsu mặc một áo đỏ, đoán lấy những gai quanh tròn làm nên đong vào đầu Đức Chúa Giêsu. 72 cái gai thì lọt vào ông, máu chảy xuống đầy mặt ròng ròng. Nó liền kiến người ngồi, đoán quỳ xuống nhau hổ rằng: tâu vua Du-gieo cùng vô ngang mặt, có đưa lấy dùi mà vá trên gai lọt vào chỗ lắm, có kẻ thì vá ngang mặt, cho nên máu trong miệng chảy ra. Khi ngắm bấy nhiêu sự, thì nguyện một kinh lạy Cha, 10 kinh mừng, tưởng Đức Chúa Giêsu là Chúa thật trời đất. Xin cho chúng con thờ phượng cùng kính mến trên hết mọi sự. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng nước Cha trị đến ý Cha thầy ơn giữa đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chờ để chúng con sa chịu cam dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này
Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ở phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. tự cảm tỳ ngắm khi phi la tô thấy các quan làm khốn đứng Chúa Giêsu qua lẽ lắm tí thương mà ngờ là dân xem thấy hình tượng khốn nạn làm vậy cũng thương ở chẳng thì phi la tô đem người lên nơi cao trước mặt tiên mà rằng này là người ấy, dân liền kêu lên rằng đem đi đông đinh nó găng thầm giá vì la tô lại rằng tao đông đinh vua bay làm sao dân tưởng rằng chúng tôi có một vua tên là Gia Rê mà ở chợ bây giờ phi la tô thấy vân công trở dân cao mình cũng vua chân tỷ phó đứng Chúa Giêsu cho dân đem đi ở diện khi ngâm bay điêu sự thì nguyên muốn kinh lấy cha mười kinh mừng thương đức Chúa Giêsu xin cho chúng con dự nghĩa cùng đức Chúa Giêsu.
chớ văn dương quân du gieo chẳng nhận đức Chúa Giêsu làm vậy. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện dành Cha cả sao nước Cha trị để đi Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ còn nợ chúng con. Xin Cha để chúng con tha trước cám dỗ, nhưng cờ chúng con cho khỏi được sự. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Thứ 9 thì ngắm khi quân du rêu đồng cây thánh giá nặng lắm, mà nó kiên Đức Chúa Giêsu vắng đi, thì người yêu nhọc hết sức vác đi lâu ngã xuống đất, mà quân dư chẳng thương lại đáp dậy dục đi cho chồng. Sau nữa nó sợ người chết dọc đang chẳng đến nơi chăng, thì nó mượn một người đi đang vác đờn. Khi ấy cả và thiên hạ theo mà
xem sống lên những người mến Đức Chúa Giêsu thì thương khóc lóc, mà người trở mặt lại rằng ở con thành Giê-ru-sa-lem chớ khóc thương ta làm chi, một khóc thương bay cùng con cháu bay, ngày sau phải khốn mà chớ đang khi người còn vác thanh ra đi thì có một bà đạo đức thấy mặt mũi Đức Chúa Giêsu những máu chảy ra, thì bà ấy trao khăn cho người lọt mặt đi, hết hình tượng mặt liền in vào trong khăn ấy. Trai hay còn ở thành Rô-mang khi ngắm bấy nhiêu sự thì nguyện một kính lại Cha, 10 kính kính mừng thương Đức Chúa Giêsu vác thánh giá nặng vì tội chúng con, xin cho chúng con được lòng ghét tội, kẻo làm khốn cho Đức Chúa Giêsu làm vậy. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng nước Cha trị đến ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ còn nợ chúng con, xin chớ để chúng con sa chớ cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kinh mừng Maria đời ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ, bà Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con
con là kẻ của tôi khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà có phúc là. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Thứ 10 tiếng âm, khi quân dự đem đứng Chúa Giêsu lên trên núi, tên là Calvario, là nơi những số kẻ phải giết vì có tội lỗi. Mà quân ấy khiến Đức Chúa Giêsu uống rượu với của đắng, đoạn nó lột áo ra, những máu nơi dấu đòn đánh lại chảy ra theo. Bây giờ nó bắn đứng Chúa Giêsu nằm ngửa trên thánh giá, liền lấy búa đóng đinh tay tay hầu thì nó buông kéo ên rừng, liền dán trương ngực ra, cho nên Đức Chúa Giêsu đau lắm. Đoạn nó lại kéo hai chân xuống, cho đến lỗ nó làm đã săn mà đóng đinh vào. Bây giờ các quan lấy một ván viết chữ vào rằng Giêsu Nazareth là vua Du-rêu. Đoạn đóng ván ấy vào thánh giá, y quan biên chữ ấy cho cháu hồ. Song lễ Đức Chúa Trời khiến biên chữ ấy cho thiên hạ biết, Đức Chúa Giêsu dù mà chịu hèn hạ làm vậy, thế cũng là vua thật Du-rêu, cũng hết mọi nước. Đoàn nó đào lỗ rừng thành giá lên, khi ấy dấu nơi tay Đức Chúa Giêsu bởi sáng nắng thị sạch ra, máu chảy xuống đất ròng ròng.
Bây giờ bốn người cạn quan, lấy áo ngoài đừng Chúa Giêsu căn chia ra làm bốn phần, còn áo trong thì để vậy mà bắn thăm ai đường thì lấy. Đoàn những sai cũng càng quan, cả ba thiên hạ nhạo cười làm cho xấu hổ, mà đừng Chúa Giêsu nguyện rằng con xin đừng Chúa Cha tha tội cho chúng vì lòng chẳng biết. Khi ngẫm bấy nhiêu sự thì nguyện một kính lạy Cha, 10 kính mừng. Thượng đừng Chúa Giêsu chịu đóng đinh vì cả ba loài người ta, xin dâng mình chúng con cho Đức Chúa Giêsu, vì đã lấy hết máu mình mà chuộc tội cho thiên hạ. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện dành Cha cả sáng nước Cha trị đến ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ còn nợ chúng con. Xin Cha để chúng con ra trước cám dỗ, nhưng cờ chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn vương Đức Chúa Trời ở cùng bà
và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phụ Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Chúng con là vật món mà cả lòng lạy Đức Chúa Giêsu cực cao cực trọng. Chúng con nhớ đến những sự thương khổ Đức Chúa Giêsu xưa chịu 33 năm Vì chúng con thì trong lòng thầm thiết đau đớn, nào có khi nào trả nghĩa Đức Chúa Giêsu cho nên. Thuở xưa khi Đức Chúa Giêsu chịu nạn thì trời đất đồng địa, núi non là đã vỡ ra tan tác. Như thương Chúa sinh nên muôn vật, phương chi chúng con mà chẳng thương cha cả thì sao. Ấy mau Thánh Cha đã chạy ra hết vì con giữ là chúng con, mà con thấy Cha thương dường ấy chẳng có khi dừng nước mắt chảy ra ăn năn tội lỗi vì đã phạm đến Đức Chúa Cha. Ấy thật bởi tội chúng con, cho nên Đức Chúa Giêsu xuống thế liều mình, chịu đóng đinh chịu chết làm vậy. Chúng con hằng kính mến Đức Chúa Giêsu mà tích năm dấu thánh ở trong lòng chúng con. Lạy dấu thánh chân ta, lạy dấu thánh chân hữu, lạy dấu thánh tay ta, lạy dấu thánh tay hữu, lạy dấu thánh cánh nương lòng Đức Chúa Giêsu.